Madame Tussauds Sydney là một bảo tàng tượng sáp nằm ở Darling Harbour ở Sydney, Úc và nằm trên Aquarium Wharf. Madame Tussauds là một phần của Merlin Entertainment sở hữu và điều hành các điểm tham quan trên toàn cầu. Madame Tussauds Sydney khai trương vào tháng 4 2012 và là Madame Tussauds thứ 13 mở cửa trên thế giới. Điểm tham quan này là điểm duy nhất thuộc loại này ở Úc. Marie Tussauds sinh ngày 1 tháng 12 năm 1761 tại Strasbourg, Pháp. Cha của bà, Joseph Groshorst, đã bị giết trong chiến tranh 7 năm chỉ 2 tháng trước khi bà được sinh ra. Khi bà được 6 tuổi, mẹ bà, Anne Marie Walder, đưa bà đến Bern, Thụy Sĩ. Ở đó, gia đình đã chuyển đến nhà của bác sĩ địa phương Philip Curtius, người mà Anne Marie đóng vai trò quản gia. Curtius, người mà Marie gọi là chú của bà, rất giỏi trong việc tạo mẫu tượng sáp. Ban đầu, ông ấy sử dụng tài năng này để minh họa giải phẫu, nhưng sau đó, ông ấy đã sử dụng nó để vẽ chân dung. Ông chuyển đến Paris vào năm 1765 để thành lập hãng vẽ chân dung bằng sáp. Trong năm đó, ông đã làm tượng sáp cho người tình cuối cùng của Louis thứ 15, Madame du Barry. Đây là tác phẩm tượng sáp lâu đời nhất hiện đang được trưng bày. Một năm sau, Tussauds và mẹ bà cùng Curtius đến Paris. Cuộc triển lãm đầu tiên về các tác phẩm bằng sáp của Curtius được trưng bày vào năm 1770 và thu hút một lượng lớn người xem. Năm 1776, triển lãm được chuyển đến Palais Royal và vào năm 1782, Curtius mở triển lãm thứ hai, Cabin of the Grand Thieves, tiền thân của phòng kinh hoàng của Tussauds, trên Boulevard du Temple. Curtius đã dạy Tussauds nghệ thuật tạo mẫu bằng sáp. Bà thể hiện tài năng về kỹ thuật này và bắt đầu làm việc cho ông ta với tư cách là một nghệ sĩ. Năm 1777, bà đã tạo ra tượng sáp đầu tiên của mình, tượng của Voltaire. Từ năm 1780 cho đến cuộc cách mạng năm 1789, Tussauds đã tạo ra nhiều bức chân dung nổi tiếng của bà về những người nổi tiếng như triết gia Jean-Jacques Rousseau, Benjamin Franklin và Voltaire. Trong thời kỳ này, hồi ký của bà cho biết bà đã được tuyển dụng để dạy làm vàng mã cho Elizabeth, em gái của Louis thứ 16. Trong hồi ký của mình, bà thừa nhận đã giữ bí mật về các cuộc trò chuyện riêng tư giữa công chúa với anh trai và các thành viên trong triều đình của anh ta. Bà cũng tuyên bố rằng các thành viên của gia đình hoàng gia rất hài lòng với công việc của bà, đến nỗi bà đã được mời đến sống tại Versailles trong thời gian 9 năm, mặc dù không có bằng chứng đương đại nào để xác nhận điều này. Sau khi Marie Tussauds nghỉ hưu, con trai của bà là Francis được trở thành nghệ sĩ chính của triển lãm. Ông lần lượt được kế vị bởi con trai của ông là Joseph, người được kế vị bởi con trai của ông là John Theodore Tussauds. Bảo tàng tượng sáp của Madame Tussauds hiện đã phát triển trở thành một trong những điểm thu hút khách du lịch lớn ở London và đã mở rộng với các chi nhánh ở Amsterdam, Istanbul, Bắc Kinh, Bangkok, Berlin, Blackpool, Sydney, Hồng Kông, Grand Prairie, Texas, Las Vegas, San Francisco, San Antonio, Thượng Hải, Washington DC, thành phố New York, Orlando, Hollywood, Singapore, Tokyo, Vienna và gần đây là New Delhi. Tính đến năm 2019, bảo tàng mới nhất là ở Prague,
Chủ sở hữu hiện tại là Merlin Entertainment, một công ty thuộc sở hữu của tập đoàn Blackstone. Madame Tussauds được giới thiệu là một nhân vật phụ và người giao nhiệm vụ trong trò chơi điện tử Assassin's Creed Unity, diễn ra trong cuộc cách mạng Pháp, và là một trong những nhân vật chính trong cuốn sách Những khuôn mặt của người chết của Susan Wayne, cuốn tiểu thuyết Little năm 1280 của Edward Carey là một tác phẩm tiểu thuyết hóa công việc và cuộc sống của bà.